Chào mừng các bạn đã quay trở lại với các clip giới thiệu sản phẩm đồ chơi của TokuVN Media Team. Tiếp tục với series Kamen Rider Zero One. Hôm nay mình muốn giới thiệu đến cho các bạn hai vật phẩm nâng cấp của Kamen Rider Zero One và Kamen Rider Vulcan. Đó chính là DX Metal Cluster Hopper Proraiki và DX Rampage Gatling Proraiki. Trước tiên mình xin nói sơ về phần hộp. Ở Metal Cluster Hopper Proraiki, hộp có tông màu chủ đạo là trắng và xám. Kích thước cũng dài hơn so với những hộp của Proraiki trước đây. Ở trên có gương mặt của Kamen Rider Zero One Metal Cluster Hopper khá là ngầu. Phía dưới là hình ảnh, tên của sản phẩm và logo của nhà sản xuất Bandai. Còn ở Rampage Gatling Proraiki, hộp có tông màu chủ đạo là xanh dương và trắng, nổi bật với các đường chi tiết màu sắc đại diện cho các Proraiki trước đây. Phía trên có khuôn mặt của Kamen Rider Rampage Vulcan. Ở dưới là hình của sản phẩm, tên và logo của nhà sản xuất Bandai. Mặt sau vẫn như thường lệ là hướng dẫn cách chơi cơ bản của sản phẩm. Đầu tiên là Metal Cluster Hopper. Đây là chiếc Proraiki do Guy tạo ra để Zero One bị đắm chìm trong ý chí tiêu cực của Arc mà rơi vào trạng thái mất kiểm soát. Hay nói một cách đơn giản, đây chính là Arc trong cơ thể của Zero One. Sau này nhờ món vũ khí mới do ZA tạo ra, Zero One mới có thể kiểm soát sức mạnh to lớn này. Về ngoại hình, chiếc Proraiki có tông màu chủ đạo là đen và bạc, cùng những đường viền màu vàng neon trông khá là bắt mắt. Tạo hình của Proraiki lần này cũng dài hơn nhiều so với trước đây, khi phần đuôi có thêm một pack lớn. Bù lại tổng thể chiếc Proraiki là hình của cả một con châu chấu màu bạc trông rất là đẹp. Phía trên mặt ki sẽ có tên của Proraiki và hình ảnh gương mặt của Kamen Rider Zero One Metal Cluster Hopper. Mở mặt ki ra, vẫn như thường lệ là hình ảnh khung xương máy của một con châu chấu. Phía trên có một nút để kích hoạt, khi bấm sẽ cho ra đèn LED ở ngay mắt châu chấu rất nổi bật. Kèm theo đó chúng ta có 3 âm thanh. Trong đó có âm Hidden Metal Ability, có thể hiểu là vật liệu ẩn hoặc vật liệu của tập đoàn Hidden. Cụ thể thì lát nữa mình sẽ giải thích nha. Còn ở Rampage Gatling Proraiki, đây là một sản phẩm do Arc tạo ra dưới chỉ thị của Guy với mục đích thực hiện bước tiếp theo của kế hoạch. Việc này đã được đề cập một chút trong tập 28, đó là tạo ra vũ khí tối thượng đánh dấu một chương mới về truyền thuyết của Kamen Rider. Màu sắc chủ đạo là xanh dương clear và màu xám ở phần băng đạn. Nổi bật với phần mặt là các pack mạ vàng chứ không còn là đề can hay sơn như trước nữa. Thiết kế kỳ này cũng có phần khác biệt khi phần đuôi là một ổ đạn súng Gatling có thể xoay được. Phần mặt là hình của đầu sói cùng phần khung màu vàng mạ cực nổi bật. Mở mặt khi ra, chúng ta sẽ có hình ảnh khung xương máy của 10 loại động vật tương ứng với 10 Proraiki đã có trước đây. Để kích hoạt âm thanh, chúng ta có thể nhấn nút như mọi khi. Ngoài ra khi xoay phần ổ đạn cũng sẽ cho ra âm thanh tương tự. Chiếc Proraiki này chứa tới 5 khả năng, bao gồm Gathering, 3 nhóm sức mạnh gồm có nhóm Power, bao gồm Shark, Công, Mammoth là các động vật có sức mạnh, nhóm Speed, gồm Falcon, Cheetah, Hornet là động vật thiên về tốc độ, nhóm Element, gồm Scorpion, Polar Bear, Tiger mang các thuộc tính riêng như độc, băng và lửa. Và khả năng cuối cùng, ở Metal Cluster Hopper, kích hoạt âm thanh trên Proraiki, chúng ta sẽ nghe được là ám chỉ nhiều bước nhảy của một đàn châu chấu chứ không đơn thuần là một như trước kia. Sau khi gắn vào driver, chúng ta sẽ nghe thêm nhạc chờ mới với câu nói Let's Ride, mang âm hưởng thúc giục sự kích hoạt. Cuối cùng chúng ta đóng phần đuôi Proraiki lại là hoàn tất. Thay vì ProRide, âm thanh mở đầu sẽ là Metal Rise. Cũng phải thôi, bởi vì đây là sức mạnh đến từ châu chấu kim loại mà. Câu trích dẫn là nguyên liệu bí mật, kim loại Hidden và kết thúc bằng chứng nhận sản phẩm chất lượng cao, thể hiện độ bá đạo của Proraiki này. Nếu các bạn nhìn kỹ sẽ thấy phần đuôi của Proraiki này
Sau khi gặp lại có thiết kế của một bàn tay, có hình nhiều con châu chấu trên đó, mang ý nghĩa hành động bàn tay che lấy để ngăn chặn dữ liệu, không cho bất cứ thứ gì có thể chèn vào hệ thống. Thực tế do phần bàn tay này che mà chúng ta không thể dùng ProReiki khác để boost chiêu như trước. Nhưng vẫn có thể nhấn ProReiki vào để cho ra âm tất sát. Ở Rampage Gatling, đầu tiên chúng ta xoay ổ đạn để cho ra âm kích hoạt. Sau đó gắn vào Short Riser. Thay vì Auto Ride thì giờ đây là On Ride, tập hợp sức mạnh của 10 ProReiki. Và cuối cùng, bóp cò là hoàn tất. Ở âm Henshin lần này, Short Ride đã đổi thành Full Short Ride. Câu trích dẫn thay vì là một đoạn tiếng Anh như mọi khi, thì lần này ProReiki sẽ đọc tên tất cả động vật có trong ProReiki này. Ngoài chiêu Rampage Gatling Blast được kích hoạt bằng cách nhấn nút như thường lệ. Chúng ta còn có thêm 4 chiêu mới. Các chiêu tùy vào lần xoay ổ đạn. Lần 1 sẽ là lần 2 là lần 3 và lần 4 sẽ là chỉ cần xoay tới chiêu thức mà bạn muốn rồi bóp cò là hoàn tất. Nhiều bạn sẽ thắc mắc nếu gắn ProReiki này vào Zero One Driver sẽ ra sao? Và câu trả lời là đây. Thay vì đọc tên 10 loài động vật như ở Short Riser, thì ở Zero One sẽ có âm Henshin với phong cách tương tự như các ProReiki trước đây, với câu trích dẫn: sức mạnh của những chiếc ProReiki này tập hợp cho một sức mạnh to lớn. Cách kích hoạt chiêu tất sát cũng tương tự như ở Short Riser. Phải nói là nhà sản xuất không làm fan thất vọng một chút nào khi càng ngày vật phẩm cũng như item càng được trau chuốt và cải tiến từ tạo hình bên ngoài lẫn cách chơi. Thiết kế đẹp mắt, âm thanh sống động, chưa kể còn mang nhiều ý nghĩa. Metal Cluster Hopper được dựa trên đại dịch châu chấu, có thể càn quét một cách kinh hoàng, không có bất cứ thứ gì có thể cản lại. Đây cũng là lý do tại sao âm kích hoạt ProReiki lại là. Xét lại quá trình Henshin của Zero One khi sử dụng Metal Cluster Hopper, một đàn châu chấu kim loại sẽ xuất hiện bao phủ lấy cơ thể Aruto cho ra hình thái mới của Zero One. Những con châu chấu này cũng có thể tách ra tùy biến thành những chiếc gai hay lá chắn cho Zero One. Theo trích dẫn, đây là vật liệu bí mật với chất lượng cao, chứng tỏ sự phát triển về công nghệ của Rider này. Và nếu như bạn nào tinh ý một xíu sẽ thấy công nghệ này đã từng xuất hiện trên màn ảnh lớn, chính là công nghệ nano của Iron Man. Còn ở Rampage Gatling, có nhiều bạn sẽ thắc mắc vì sao ProReiki này lại là Rampage Gatling mà không phải là sói hay bất kỳ loài nào cả. Bởi vì đây không phải là ProReiki chứa dữ liệu của một mà là tổng hợp 10 ProReiki cơ bản đã có trước đây, đồng loạt tiến lên giống như đạn súng Gatling vậy. Còn một điểm gây thắc mắc nữa là Rampage Gatling chứa 3 nhóm sức mạnh gồm 3 loài động vật mỗi loại, vị chi là 9 loài và lẻ ra sói không có trong nhóm nào cả. Hình trên ProReiki cũng là đầu sói chứ không phải loài nào khác. Lý giải cho việc này vì ngay từ đầu sói là loài vật đặc trưng sức mạnh cho Vulcan. Bên cạnh đó sói là loài vật sống theo bầy đàn,
Chỉ cần con đầu đàn cất tiếng tru là những con khác trong đàn có thể nhận ra và tập hợp lại. Ngoài ra, tên gọi của ProReiki này, Rampage Gatling, chữ Gatling cũng là chơi chữ bởi vì nó đọc gần giống như Gathering, nghĩa là tập hợp. Cũng phải thôi, bởi vì đây là chiếc ProReiki tập hợp sức mạnh của 10 ProReiki mà. Tuy hay là vậy, nhưng hai sản phẩm của chúng ta cũng không tránh khỏi được những nhược điểm. Đó là phần mặt của Metal Cluster Hopper và Rampage Gatling được sơn mạ chrome khá là mỏng, cho nên các bạn tránh thao tác quá mạnh sẽ làm mất thẩm mỹ cho sản phẩm. Vừa rồi là những gì mà mình muốn giới thiệu đến cho các bạn ở hai sản phẩm kỳ này. Kỳ tới chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về một vật phẩm của phe phản diện metsubojinrai.net. Các bạn có đoán ra được là sản phẩm gì không? Muốn biết thì cùng chờ đón với mình ở các clip tiếp theo nhé. Còn bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.